Những năm 20 tuổi, ngoài lúc làm những việc có vẻ người lớn như dọn ra ở riêng, thay bóng đèn, thay vòi sen, thay tay nắm cửa và khoan tường để đóng bàn và giá sách, thì mình chưa bao giờ cảm thấy mình là người lớn cả. Lần thay tay nắm cửa mình còn lắp sai làm cho thằng em tắm xong bị kẹt luôn ở trong đấy. Có thể là do mình hoặc do nhiều người lần đầu gặp vẫn hỏi là mình còn đang đi học hay đã đi làm rồi. Nói tóm lại là mình vẫn cảm thấy mình là trẻ con. Đùng một cái, mình 30 tuổi. 20 mấy thì còn có thể trẻ con, chứ 30 là nghe không trẻ con tí nào nữa rồi. Nhưng mình thật sự chẳng giống thế nào với những người lớn mà mình biết khi mình còn bé cả. Ngược dòng lịch sử một chút, mẹ mình sinh mình năm mẹ 26 tuổi, nên khi mình đủ lớn để nhận thức được mọi thứ xung quanh thì bố mẹ mình đang trong những năm tháng của tuổi 30. Mình không nhớ chính xác vì sao, nhưng cả hồi đấy lẫn mãi về sau này, bao nhiêu năm trôi qua, nhưng mình vẫn luôn nghĩ là mẹ vẫn 30. Bố mẹ mình, bạn bè, đồng nghiệp của bố mẹ, những người ở tầm tuổi 30 thì đều là người lớn đối với mình lúc đấy. Họ chẳng có tí gì giống với mình bây giờ, một người lớn ở thời điểm hiện tại. Đầu tiên là về bề ngoài, mình nghĩ có thể do điều kiện sống bây giờ tốt hơn thời bố mẹ nhiều. Do mình có chiều cao cũng khiêm tốn, và do mặt mình, nhưng dù mình để râu, mình đi tập để to hơn, nhưng trông mình vẫn chưa người lớn như bố mẹ và các cô chú ngày xưa. Tiếp đến là chuyện ăn mặc. Có thể một phần do môi trường làm việc trước giờ nên mình chưa bao giờ mặc đồ công sở. Một phần còn lại do gu mình chỉ thích trang phục thoải mái. Đến 30 rồi, nhưng mình vẫn không thấy cách ăn mặc của mình có gì khác những năm 20 cả. Và trông cũng chẳng có gì là người lớn với mình hết. Về tính cách và sở thích, trừ những lúc điên ra thì có thể là tính mình đã trầm hơn một chút. Mình cũng không chắc lắm. Mình vẫn thích trêu bạn bè, vẫn thích vỗ mông đá đít bọn nó. Mình vẫn thích chọc cho trẻ con khóc. Mình vẫn nghe và xem nhiều nhạc rồi phim mà đang là trend với giới trẻ bây giờ. Không phải tất cả. Ví dụ như bây giờ mình hầu như không còn nghe K-pop nữa. Mình thích K-pop từ thời 2007, Big Bang, Wonder Girls, Sonistate, 2PM, Sam Blue, Tiara, vân vân. Các thế hệ về sau thì mình chỉ còn nghe Blackpink, cũng không thường xuyên nữa. Giờ thì mình chỉ còn nghe nhạc phim khi mà xem phim trên Netflix thôi. Trước đây khi nghĩ về tương lai thì mình tưởng tượng ra là mình làm công việc kinh doanh rất là thành công, sống trong nhà cao cửa rộng, nói chung là kiểu giàu nứt đố đổ vách. Nhưng bây giờ thì đấy không phải là cái cuộc sống mà mình mong muốn nữa. Có nhiều lý do dẫn đến cái sự thay đổi đấy trong suy nghĩ của mình. Nhưng một trong số đó là việc mà mình nhận ra khi kiếm được 20 triệu, mình cũng chẳng hề hạnh phúc hơn khi mình kiếm được chỉ 5 triệu. Tiền thì tất nhiên vẫn muốn có dư để phòng bất trắc, nhưng mà không cần phải là giàu có. Nhà thì mình cũng chỉ thích là một cái căn nhà nhỏ xinh ấm cúng, như kiểu mấy cái homestay đẹp đẹp, chứ không cần là nhà lầu xe hơi. Kinh nghiệm trải nghiệm có lẽ là thứ mà mình thấy khác biệt nhiều nhất so với những năm tuổi 20. Trước đây thì mình từng sợ những sự thay đổi, sợ những cái không mong muốn tự nhiên xảy đến với mình. Nó làm mình cảm thấy lo lắng, bất an. Nhưng mà bây giờ thì mình hoàn toàn ok với nó. Vì mỗi khi bị đẩy ra khỏi vùng an toàn, phải thay đổi, thích nghi, thì mình luôn được một cái gì đấy. Có thể đấy là một kinh nghiệm mới, một kỹ năng mới, hoặc là bước sang một cái trạng thái mới còn tốt hơn ban đầu. Ngay cả với chính cái kế hoạch gap year tuổi 30 này cũng thế. Mình hoàn toàn không biết những gì có thể xảy đến trong vòng 1 năm tới. Có thể mình sẽ hết tiền trước thì sao. Mình cũng không biết là sau khi kết thúc cái năm gap year này thì mình sẽ làm gì tiếp. Nhưng mà mình ok, mình open với tất cả mọi thứ, tất cả mọi cơ hội có thể xảy đến. Vì ai mà biết được, có thể nó sẽ mở ra những cái cơ hội mới còn tốt hơn thì sao. Trong tình yêu, mình cũng không còn hứa hẹn như năm 20 tuổi. Vì mình biết điều chắc chắn duy nhất trên đời đó là chẳng có gì chắc chắn cả. Vậy nên thay vì hứa hẹn thì mình cố gắng đối xử với nhau tốt nhất có thể, để sau này không phải hối tiếc. Vậy là được. Mình cũng không còn nhìn chia tay như một cái điều gì đấy rất là tồi tệ kinh khủng như trước đây nữa. Mỗi khi nghe tin một cặp đôi lâu năm nào đấy chia tay, mọi người thì thấy buồn cho họ, còn mình thì mình lại thấy vui cho người ta. Họ đã từng hạnh phúc, nhưng khi hạnh phúc đấy bị thay thế bởi những cái xung đột, những bất đồng, sự kìm kẹp, thiếu tôn trọng lẫn nhau, cái việc chia tay là sự giải thoát cho cả hai. Nó cho họ cơ hội để được hạnh phúc trở lại, dù là độc thân hay trong những cái mối quan hệ khác. Vậy 30 tuổi thì như thế nào? Cá nhân mình thì thấy vẫn giống như hồi 20, nhưng mà có thể là khôn ngoan hơn.